con rể quan hệ với mẹ vợ, cái kết khó tin nhất. Câu chuyện này dựa trên có thật. Rất hay, rất ý nghĩa, bạn nên xem một lần. Lan không phải là một người phụ nữ quá xinh đẹp, nhưng có lẽ là một người phụ nữ có sự quyến rũ riêng. Ở tuổi gần 45, đã trải qua bao nhiêu sóng gió cuộc đời, Lan vẫn mang trong mình sự duyên dáng, những bước đi chậm rãi nhưng vẫn giữ được cái thanh thoát của người phụ nữ từng yêu và từng được yêu. Chồng cô mất trong một tai nạn cách đây 5 năm, để lại cô với 2 đứa con gái, người lớn là Thảo, người nhỏ là Mai. Cuộc sống không hề dễ dàng, nhất là khi Thảo lấy chồng và bắt đầu một cuộc sống riêng. Lan sống trong ngôi nhà lớn, một ngôi nhà với đủ mọi kỷ niệm về một gia đình hạnh phúc ngày nào. Nhưng giờ đây, mọi thứ đều là quá khứ, và cô sống chủ yếu với những kỷ niệm, với sự cô đơn ngày qua ngày. Duy là con rể duy nhất của Lan, là chồng của Thảo. Duy là một người đàn ông mà bất cứ gia đình nào cũng muốn có, trưởng thành, thông minh và luôn chu đáo, lịch sự với mọi người xung quanh. Anh và Thảo yêu nhau từ khi còn học đại học, và tình yêu của họ được gia đình ủng hộ. Duy rất yêu thương Lan, luôn kính trọng cô và coi cô như mẹ đẻ của mình. Cuộc sống hôn nhân của Thảo và Duy khá ổn định, và khi Thảo đi công tác, Duy thường xuyên ghé thăm Lan. Những cuộc gặp gỡ ban đầu chỉ đơn giản là những hành động xã giao, giúp đỡ cô việc này việc kia. Nhưng dần dần, Lan bắt đầu cảm nhận sự khác biệt trong thái độ của mình đối với Duy. Mỗi lần Duy ghé qua nhà, anh luôn là người chủ động giúp cô sửa chữa những thứ trong nhà. Anh chăm sóc mọi thứ một cách cẩn thận, tỉ mỉ. Một lần, khi anh sửa chiếc đèn bị hỏng, cô ngồi bên cạnh xem anh làm, thầm nghĩ không hiểu sao mình lại cảm thấy một sự gần gũi đến thế. Lan nhìn vào bàn tay của Duy, những ngón tay thon dài, khéo léo đang thao tác trên chiếc đèn, và cảm thấy một cảm giác rất lạ lùng trong lòng. Cảm giác ấy đến nhanh chóng, như một cơn sóng dữ, nhưng lại lặng lẽ, không rõ ràng. Lan không thể nói với ai về điều đó, không dám đối diện với cảm xúc lạ lùng ấy. Cô không thể yêu lại một lần nữa, không thể yêu người đàn ông là con rể của mình. Mẹ có muốn giúp con làm không? Duy hỏi một cách ngọt ngào, khiến Lan giật mình thoát khỏi dòng suy nghĩ của mình. Cô khẽ gật đầu, mỉm cười một cách miễn cưỡng. Không cần đâu, con làm đi. Mẹ chỉ ngồi xem thôi. Giọng cô hơi run, cảm giác bối rối làm cô không thể duy trì bình tĩnh như trước. Cũng trong khoảng thời gian đó, Lan bắt đầu nhận thấy những hành động khác thường của Duy. Anh không chỉ đến giúp đỡ cô mà còn tìm mọi cách để trò chuyện với cô, để khiến cô cảm thấy thoải mái hơn. Nhưng lúc đó, cô cảm nhận rõ ràng sự quan tâm, nhưng lại không thể lý giải được tại sao anh lại làm thế. Một lần, khi Thảo đi công tác về muộn, Duy đã nán lại lâu hơn thường lệ, giúp cô dọn dẹp bếp sau bữa tối. Anh không vội vã ra về mà cứ ở lại trò chuyện, cười đùa với cô. Những lời nói ân cần của anh khiến Lan cảm thấy ấm áp, nhưng trong thâm tâm, cô lại càng thêm lo lắng. Cô biết rõ rằng tình cảm này không thể phát triển, nhưng sao nó lại đến một cách mạnh mẽ và không thể dập tắt. Cái đêm hôm đó, sau khi Duy rời đi, Lan ngồi lại trong căn phòng tối, suy nghĩ miên man. Cô thở dài, nhìn ra ngoài cửa sổ, nơi ánh trăng mờ ảo chiếu sáng. Dường như không thể làm ngơ trước những cảm xúc này nữa. Cô biết rằng tình cảm giữa cô và Duy là điều không thể, nhưng cô lại không thể ngừng nghĩ về anh, không thể ngừng cảm nhận sự đặc biệt mà anh mang đến trong những giây phút ngắn ngủi khi hai người bên nhau. Làm sao để cô giải thoát khỏi những suy nghĩ này? Làm sao để cô quay lại với chính mình, khi tình yêu giữa mẹ vợ và con rể bắt đầu nảy nở một cách bất ngờ và không thể kiểm soát? Tối đó, khi lên giường, Lan không thể ngủ được. Cô quay lại trong trí nhớ những khoảnh khắc ngắn ngủi bên Duy, những lần nhìn anh chăm sóc, những lời nói nhẹ nhàng, ân cần. Cảm giác này, thật kỳ lạ, không thể nào xóa đi trong lòng cô, dù cô biết đó là điều không thể có. Cô tự hỏi, liệu tình yêu ấy có thể là một thứ gì đó chân thành, hay chỉ là một cảm xúc thoáng qua của một người phụ nữ cô đơn trong những ngày tháng dài đằng đẵng. Sau ngày hôm đó, khi Duy đã ra về, Lan vẫn ngồi đó, nhìn ra cửa sổ tối tăm của căn nhà rộng lớn. Cô thở dài, cố gắng xua tan những cảm xúc lạ lẫm đang dâng lên trong lòng mình. Cô không thể hiểu nổi vì sao mình lại có những cảm xúc ấy đối với con rể của mình. Cô luôn tự nhủ rằng tình cảm đó chỉ là sự cô đơn của một người phụ nữ đã quá lâu không nhận được sự quan tâm. Nhưng trong sâu thẳm, Lan biết rằng những cảm xúc ấy không thể đơn giản chỉ là sự thiếu thốn. Duy đến nhà cô thường xuyên hơn kể từ sau khi Thảo đi công tác. Anh giúp cô sửa sang đồ đạc, cắt tỉa cây cối trong vườn, và thường xuyên mua sắm những thứ cần thiết cho gia đình. Mỗi lần anh đến, Lan lại cảm nhận một sự ấm áp mà cô không tìm thấy ở đâu khác. Những lời nói ân cần của anh khiến cô cảm thấy mình không hề cô đơn. Duy không chỉ là con rể,
mà là một người đàn ông chăm sóc, một người khiến cô cảm thấy cần phải ở bên cạnh. Một buổi tối, khi Thảo vẫn chưa về, Duy quyết định ở lại lâu hơn, giúp cô chuẩn bị bữa tối. Trong không khí ấm cúng của căn nhà, hai người cùng nhau nấu ăn. Những cuộc trò chuyện giữa họ từ những câu chuyện đời thường bỗng trở nên sâu sắc hơn. Lan bắt đầu nhận ra rằng những cuộc trò chuyện này không chỉ đơn giản là những lời giao tiếp, mà là sự kết nối kỳ lạ mà cô chưa từng có với bất kỳ ai. Mẹ có thấy món canh này ngon không? Duy hỏi, khuôn mặt anh tràn đầy sự quan tâm. Lan cười nhẹ, nhưng trong lòng cô có một cảm giác khó tả. Mẹ thấy món canh này rất ngon, cảm ơn con. Đôi mắt của cô nhìn anh, nhưng lại không dám đối diện lâu, vì một lý do mà cô không thể giải thích. Lần đầu tiên sau nhiều năm, Lan cảm thấy mình được quan tâm một cách thật lòng. Duy không chỉ là con rể của cô, mà là một người đàn ông có thể làm cô cảm thấy mình vẫn còn sức sống, vẫn còn có thể yêu thương. Cô nhớ lại hình ảnh người chồng đã qua đời của mình, và dường như cảm giác ấy lại trỗi dậy. Nhưng khác với người chồng xưa, Duy là một người đàn ông khác, trẻ trung và đầy sự quan tâm. Điều này khiến cô vừa cảm thấy hạnh phúc, vừa lo sợ, vì cô biết rằng mình không thể yêu con rể của mình. Sau bữa tối, khi Duy giúp cô dọn dẹp, cả hai lặng lẽ làm việc bên nhau. Lan vẫn cảm thấy trong lòng một sự bối rối. Duy đứng gần cô, một tay cầm chiếc bát, tay còn lại vuốt tóc cô khi cô đang lau dọn. Cử chỉ này khiến trái tim cô loạn nhịp. Cô vội vàng lùi lại một bước, nhưng không thể phủ nhận rằng cô đã cảm nhận được sự dịu dàng trong từng hành động của anh. Cảm giác này, đối với cô, thật khó khăn để giải thích. Một buổi chiều, Thảo gọi điện về nhà để thông báo rằng cô sẽ ở lại công tác thêm vài ngày nữa. Lan không khỏi cảm thấy lo lắng. Cô không thể hiểu tại sao mình lại cảm thấy trống vắng đến vậy khi Thảo không có ở nhà. Những ngày trước, cô chưa bao giờ để tâm đến sự vắng mặt của con gái. Nhưng giờ đây, mỗi khi Thảo đi vắng, cô lại thấy không thể thiếu sự hiện diện của Duy. Mỗi lần anh đến, sự trống vắng trong lòng cô như được lấp đầy một phần. Cảm giác này khiến cô hoang mang. Cô tự hỏi mình, liệu đây có phải là tình yêu? Liệu cảm giác này có thể tồn tại mãi hay chỉ là một sự cảm thông, một sự an ủi tạm thời trong thời gian cô đơn? Lan không dám thừa nhận cảm xúc của mình, nhưng mỗi lần anh đến, trái tim cô lại đập nhanh hơn, và cô lại cảm thấy mình thật yếu đuối, không thể cưỡng lại sự hấp dẫn mà anh mang đến. Một ngày nọ, khi Duy giúp cô dọn dẹp nhà cửa, tay anh vô tình chạm vào tay cô. Lần này, không có sự tránh né, không có sự ngại ngùng. Lan nhìn vào đôi mắt của Duy, và trong ánh mắt ấy, cô nhận ra có một thứ gì đó rất đặc biệt, một sự kết nối không thể chối từ. Cô có thể cảm nhận rõ ràng sự quan tâm từ anh, nhưng cô không thể nói ra. Mẹ, con xin lỗi nếu đôi khi làm mẹ cảm thấy không thoải mái. Duy nhẹ nhàng nói, đôi mắt anh nhìn sâu vào cô, như thể muốn khám phá những gì sâu thẳm trong tâm hồn cô. Lan nhìn anh, và trong khoảnh khắc đó, cô cảm thấy một nỗi xúc động mạnh mẽ. Cô không thể nói gì, chỉ lắc đầu nhẹ. Không, con đừng xin lỗi. Mẹ không sao đâu. Nhưng trong lòng cô, một sự mâu thuẫn lớn dần hình thành. Cô yêu thương anh như một người con trai, nhưng tại sao trái tim cô lại đập nhanh như thế khi anh gần gũi mình? Khi Thảo trở về, Lan cảm thấy sự thay đổi trong chính mình. Cô không thể nói được những điều mình đang cảm nhận, nhưng trong tâm trí cô, Duy không còn là con rể mà là một người đàn ông có thể khiến trái tim cô xao xuyến. Mối quan hệ giữa cô và anh không thể đi quá xa, nhưng tình cảm của Lan vẫn không thể chối từ. Cô bắt đầu cảm thấy mình rơi vào tình trạng tiến thoái lưỡng nan. Sau ngày hôm đó, Lan không thể ngừng suy nghĩ về Duy. Mỗi lần anh ghé thăm, sự gần gũi giữa họ lại càng làm cô cảm thấy bối rối. Cô cố gắng đẩy những cảm xúc ấy ra khỏi đầu, nhưng không thể. Mỗi ánh mắt của Duy, mỗi cử chỉ ân cần của anh, dường như làm tan biến mọi lý trí trong cô. Lan biết rằng tình cảm này không thể có kết quả, không thể phát triển. Nhưng mỗi lần anh ở gần, cô lại cảm nhận được một điều gì đó quá mãnh liệt, một sự kết nối không thể giải thích. Còn Duy, anh cũng cảm nhận được sự thay đổi trong Lan. Mặc dù anh luôn đối xử với cô một cách tôn trọng, nhưng những lúc họ ở gần nhau, anh lại không thể không cảm thấy sự kỳ lạ trong ánh mắt của cô. Anh không dám thừa nhận điều này, nhưng trong lòng, anh không thể phủ nhận rằng những cử chỉ ân cần của anh dành cho cô không chỉ là sự tôn trọng đơn thuần. Duy dần nhận ra rằng anh cũng có những cảm xúc dành cho Lan, nhưng anh không muốn phá vỡ gia đình, không muốn mang lại sự đau khổ cho Thảo. Một ngày nọ, khi Thảo trở về sau chuyến công tác dài, cô bắt đầu nhận thấy sự thay đổi trong mối quan hệ giữa mẹ và chồng mình. Cô cảm nhận được một bầu không khí kỳ lạ mỗi khi Duy và Lan ở gần nhau. Những ánh mắt, những cử chỉ nhẹ nhàng,
và những khoảnh khắc im lặng giữa họ khiến cô lo lắng. Một sự nghi ngờ dần dâng lên trong lòng cô, dù cô không thể lý giải được. Mẹ, có chuyện gì giữa mẹ và Duy không? Thảo hỏi, giọng có phần lo lắng, khi cô nhìn thấy Lan và Duy trao đổi ánh mắt. Lan giật mình, cảm giác lo lắng khiến cô không biết phải trả lời như thế nào. Cô lúng túng, không dám đối diện với con gái, vì cô biết rằng những gì đang xảy ra trong lòng mình là sai trái. Không có gì đâu, Thảo, mẹ chỉ là đang lo cho con thôi. Lan cố gắng nở một nụ cười, nhưng trong lòng cô lại là một cơn sóng dữ, cuộn trào. Duy im lặng đứng một bên, anh cảm nhận được sự căng thẳng trong không khí, nhưng không dám lên tiếng. Anh chỉ có thể nhìn Lan với ánh mắt đầy sự hiểu biết, như muốn nói rằng anh sẽ không làm gì có lỗi, nhưng mọi thứ lại vượt ngoài tầm kiểm soát của anh. Thảo vẫn không thể thoát khỏi cảm giác bất an. Cô không muốn nghĩ về những gì đang xảy ra, nhưng sự nghi ngờ ngày càng lớn. Một đêm khi Duy đi ra ngoài, Thảo quyết định nói chuyện với Lan. Cô không muốn đổ lỗi cho ai, nhưng cô cảm nhận rằng có điều gì đó không ổn. Mẹ có thể nói với con sự thật không? Thảo ngồi xuống bên cạnh mẹ, ánh mắt đầy sự lo lắng. Con cảm thấy có gì đó giữa mẹ và Duy. Con không biết liệu mình có nên lo lắng không, nhưng con cảm giác như có gì đó sai sai. Lan không thể nói ra điều gì. Cô chỉ nhìn Thảo trong một giây dài, và sự thật về cảm xúc của mình như một cơn sóng cuộn lên trong lòng. Cô yêu Duy, nhưng cũng biết rằng tình yêu đó là sai trái. Lan không muốn làm tổn thương con gái mình, nhưng sự thật này không thể giấu mãi được nữa. Con gái à, mẹ rất tiếc. Lan cúi đầu, không thể ngẩng lên nhìn Thảo. Mẹ không muốn con phải đối diện với điều này, nhưng tình cảm của mẹ dành cho Duy không phải là tình cảm của một người mẹ vợ đối với con rể. Mẹ không thể giải thích được, nhưng sự thật là mẹ không thể không có cảm xúc với anh ấy. Thảo đứng dậy, đôi mắt cô mở to, lấp lánh những giọt nước mắt. Cô không thể tin vào những gì mẹ vừa nói. Lan là người mẹ cô kính trọng, và cô không bao giờ nghĩ rằng mẹ mình lại có thể yêu con rể của mình. Cô cảm thấy như thế giới sụp đổ dưới chân. Mẹ yêu anh ấy sao? Thảo nghẹn ngào. Con không thể tin được. Mẹ và Duy, mẹ yêu anh ấy. Lan không thể trả lời ngay lập tức. Cô chỉ gật đầu nhẹ, rồi quay mặt đi, không thể đối diện với con gái nữa. Mẹ không muốn làm con đau khổ, nhưng mẹ yêu anh ấy. Duy quay trở lại vào lúc đó, và khi thấy Thảo đứng trong phòng với vẻ mặt sụp đổ, anh cảm thấy như thế giới của mình đang sụp đổ. Anh không biết phải làm gì, vì anh cũng yêu Lan theo cách riêng của mình, nhưng anh không muốn phá vỡ gia đình. Thảo đã rời đi sau cuộc trò chuyện đầy căng thẳng với Lan. Cô không nói gì, chỉ im lặng, những giọt nước mắt lăn dài trên khuôn mặt khi cô bước ra khỏi phòng. Cảm giác đau đớn không thể tả nổi trong lòng cô. Đây là một sự phản bội không thể tha thứ được, không phải từ Duy, mà là từ mẹ cô, người mà cô tin tưởng nhất, người mà cô nghĩ sẽ luôn đứng về phía cô. Lan ngồi lại trong phòng, không biết làm gì tiếp theo. Cô biết rằng mình không thể cứu vãn mối quan hệ này nữa. Cô đã thừa nhận tình cảm của mình với Duy, nhưng cũng biết rằng không thể tiếp tục điều này mà không làm tổn thương Thảo. Nhưng tình cảm dành cho Duy là điều không thể chối bỏ. Lan cảm thấy mình bị đẩy vào một góc, nơi không có lối thoát. Duy đứng ở ngoài cửa, nghe được mọi lời nói, nhìn thấy sự tan vỡ trong mắt Thảo. Anh không thể làm gì ngoài việc đứng đó, đau đớn vì sự thật này. Duy không bao giờ nghĩ rằng tình cảm của mình với Lan lại gây ra hậu quả như vậy. Anh yêu Lan, nhưng anh cũng yêu Thảo, và giờ đây anh phải đối mặt với sự lựa chọn mà anh không bao giờ muốn có. Lan đứng dậy, quyết định ra ngoài tìm Thảo, mặc dù cô biết rằng mình không thể thay đổi những gì đã xảy ra. Cô tìm thấy Thảo trong khu vườn nhỏ sau nhà, ngồi một mình, nước mắt vẫn chưa ngừng rơi. Thảo, con nghe mẹ nói đã. Lan bước đến, ngồi xuống bên cạnh con gái. Thảo nhìn mẹ, đôi mắt đầy sự tổn thương. Mẹ thực sự yêu anh ấy sao? Mẹ đã làm tôi tổn thương, mẹ có biết không? Lan cảm thấy đau thấu tận trái tim. Thảo nói đúng, cô đã phản bội niềm tin của con gái. Nhưng cô cũng biết rằng, sự thật này là điều không thể che giấu mãi. Mẹ không có ý làm con đau khổ. Lan nhẹ nhàng nói, giọng cô run rẩy. Mẹ không thể điều khiển được trái tim mình. Duy đã thay đổi mẹ. Mẹ yêu anh ấy, nhưng mẹ không muốn làm con tổn thương. Mẹ thực sự không muốn. Thảo quay mặt đi, cố gắng kiềm chế cơn giận đang dâng lên. Tại sao lại là mẹ? Tại sao mẹ không thể hiểu được rằng chúng ta là gia đình? Lan không biết phải nói gì. Những lời cô muốn nói đều nghẹn lại trong cổ họng. Cô cảm thấy mình như một kẻ phản bội, nhưng tình yêu giữa cô và Duy lại quá mãnh liệt để dập tắt.
Trong lúc đó, Duy đứng ngoài, không dám bước vào. Anh cảm thấy mình không còn quyền can thiệp vào chuyện này nữa. Anh yêu cả hai người phụ nữ này, nhưng không thể giải quyết mọi chuyện mà không làm tổn thương ai đó. Anh nghĩ đến việc rời khỏi, nhưng rồi lại nghĩ về Lan, người phụ nữ mà anh không thể từ bỏ. Cuối cùng, Duy quyết định bước vào. Anh bước chậm vào khu vườn, đứng lặng lẽ trước mặt Thảo và Lan. Thảo, mẹ không muốn làm con tổn thương, nhưng con phải hiểu rằng chuyện này không thể thay đổi. Duy nói, giọng anh đầy sự đau đớn. Anh yêu Lan, nhưng anh cũng yêu em. Anh không muốn chia rẽ chúng ta, nhưng nếu để tình yêu này không tồn tại, anh sẽ không thể sống nổi. Thảo nhìn anh, đôi mắt đầy sự tức giận và đau khổ. Vậy anh có thể nói gì để tôi tin rằng anh thực sự yêu tôi? Cô đứng dậy, bước lại gần anh, không còn giữ sự bình tĩnh như trước. Anh nói anh yêu tôi, nhưng anh lại yêu mẹ tôi. Anh còn muốn tôi tin vào điều gì? Lan đứng lên, nhìn Duy, rồi lại nhìn Thảo. Cô không biết phải làm gì. Giữa họ là những sợi dây không thể gỡ bỏ. Cô biết rằng, dù có cố gắng, cô sẽ không bao giờ làm lành được vết thương này. Thảo quay đi, nước mắt chảy dài trên gương mặt. Cô không thể chịu đựng được nữa. Mẹ và anh, cả hai đều khiến tôi thất vọng. Cô nói, rồi bỏ đi vào trong nhà, đóng cửa lại. Lan và Duy đứng nhìn theo, cả hai đều cảm thấy trái tim mình tan vỡ. Duy không biết phải làm gì. Anh yêu Thảo, nhưng lại không thể từ bỏ tình yêu với Lan. Giờ đây, anh đã đánh mất tất cả, gia đình, tình yêu và cả chính mình. Trong những ngày sau đó, mối quan hệ giữa Lan, Duy và Thảo không thể phục hồi như trước. Thảo không nói chuyện với mẹ mình, và cô cũng không muốn gặp Duy. Lan không thể từ bỏ tình cảm của mình, nhưng cô cũng biết rằng cô không thể giữ lại gia đình trong tình trạng này. Duy quyết định rời đi, không thể làm tổn thương thêm ai nữa. Anh không muốn sống trong sự tội lỗi, và anh không thể chờ đợi thêm được nữa. Duy đã rời đi, không phải vì anh không yêu Lan, mà vì anh không thể chịu đựng được sự phản bội và đau đớn mà mình đã gây ra cho Thảo. Anh đã cố gắng giải thích, nhưng tình cảm lẫn sự thật giữa mẹ vợ và con rể không thể giải quyết được dễ dàng. Trong những ngày sau đó, Lan cảm thấy sự trống vắng trong căn nhà lớn mà cô đã từng gọi là mái ấm. Duy không còn ở đó, không còn đến thăm mỗi lần Thảo đi vắng. Mỗi lần nhìn vào nơi Duy ngồi, Lan lại cảm thấy sự mất mát khó tả. Lan cố gắng giữ cho gia đình mình ổn định, nhưng trong lòng, cô không thể nào tìm được sự bình yên. Cô yêu Duy, nhưng tình yêu ấy lại không thể sống tiếp, khi những lời nói chưa kịp nói đã bị cắt đứt bởi sự đau khổ của Thảo. Lan không thể chối bỏ cảm xúc của mình, nhưng cô cũng không thể nhìn thấy con gái mình đau khổ vì sự thay đổi này. Thảo cũng không dễ dàng chấp nhận sự thật. Cô không biết phải đối mặt với mẹ mình như thế nào, vì sự phản bội không chỉ là của Duy, mà còn là của mẹ cô, người mà cô luôn tin tưởng nhất. Thảo không thể hiểu được tại sao mẹ mình lại có những cảm xúc đó dành cho Duy. Mỗi lần cô nhìn thấy Lan, cô lại thấy một khoảng trống giữa họ, một sự xa cách mà không thể vượt qua. Thảo không biết phải làm gì, và cô cũng không muốn chấp nhận rằng gia đình mình đã thay đổi mãi mãi. Một buổi sáng, khi Lan đang chuẩn bị bữa sáng, cô nghe tiếng bước chân của Thảo từ phía ngoài. Thảo không còn né tránh cô như trước, nhưng cũng không nói gì. Cô chỉ im lặng, ngồi xuống và bắt đầu ăn sáng, không nhìn vào mẹ. Thảo, Lan cất tiếng, nhưng không biết phải nói gì tiếp theo. Mẹ không muốn con đau khổ. Mẹ yêu con, nhưng mẹ không thể kiểm soát được những cảm xúc này nữa. Thảo nhìn mẹ, đôi mắt cô đầy sự giận dữ nhưng cũng lắm nỗi đau. Mẹ yêu anh ấy, phải không? Cô nói với giọng lạnh tanh. Mẹ yêu con rể của mình. Cái gì xảy ra với gia đình này vậy? Tại sao mẹ lại làm như thế? Lan không biết trả lời thế nào. Cô cảm thấy trái tim mình tan vỡ khi nhìn vào ánh mắt của con gái. Mẹ không muốn làm tổn thương con, Thảo. Mẹ yêu con và yêu Duy, nhưng tình cảm giữa mẹ và anh ấy không phải là điều mẹ có thể kiểm soát được. Lan nghẹn ngào. Mẹ không thể thay đổi những gì đã cảm nhận, nhưng mẹ sẽ làm bất cứ điều gì để con không phải chịu đựng thêm nữa. Thảo đứng dậy, mặt đỏ lên vì giận dữ. Mẹ muốn làm gì? Muốn tôi chấp nhận sự thật này sao? Mẹ có nghĩ đến tôi không? Đến gia đình này không? Lan chỉ biết im lặng, nhìn theo bóng lưng con gái đang rời đi. Thảo không hiểu, không thể hiểu được những gì mẹ cô đang trải qua. Và chính sự im lặng ấy lại càng khiến Lan thêm tổn thương, vì cô biết rằng tình yêu giữa mẹ và con rể là điều mà Thảo không thể tha thứ. Những ngày tiếp theo trôi qua trong sự im lặng nặng nề. Lan không biết phải làm gì để giải quyết tình huống này. Cô vẫn yêu Duy, nhưng cô cũng yêu con gái mình và không muốn gia đình này tan vỡ. Cô hiểu rằng tình yêu của mình với Duy là sai trái, nhưng tình cảm ấy lại thật sự mãnh liệt,
không thể chối bỏ. Duy không xuất hiện trở lại, và Lan cũng không biết phải làm gì để giải quyết chuyện này. Cô bắt đầu cảm thấy những ngày tháng dài đằng đẵng trong sự cô đơn. Mỗi buổi sáng, mỗi buổi tối, căn nhà lớn càng trở nên lạnh lẽo. Cô không còn nghe thấy tiếng cười của Thảo, và không còn cảm nhận được sự ấm áp từ Duy. Một ngày nọ, khi Duy bất ngờ ghé qua, Lan nhìn thấy anh đứng ở cổng nhà, đôi mắt anh tràn đầy sự đau khổ. Anh không biết phải nói gì, chỉ đứng đó, nhìn vào Lan như muốn xin lỗi, nhưng lại không thể nói ra lời. Duy, em không thể ở đây lâu hơn được. Mẹ không thể tiếp tục làm tổn thương gia đình mình như thế này. Lan nhìn anh, giọng cô không kiềm chế được sự nghẹn ngào. Anh đã làm những gì mình cần làm, nhưng chúng ta không thể tiếp tục như thế này nữa. Duy không nói gì, chỉ lặng lẽ quay đi, bước đi từng bước chậm. Cảm giác trong lòng anh như vỡ vụn. Anh yêu Lan, nhưng anh không thể ở lại trong một gia đình mà tình yêu của anh là sự phá vỡ. Lan nhìn theo bóng lưng Duy, không biết mình có thể làm gì để cứu vãn tình cảm này. Cuối cùng, Thảo trở về nhà sau một thời gian tránh mặt mẹ và chồng. Cô đã suy nghĩ rất nhiều về mọi chuyện, và trong lòng cô, một sự tha thứ dần dần nảy nở. Tuy không thể chấp nhận ngay lập tức, nhưng cô hiểu rằng những đau khổ và tổn thương không thể kéo dài mãi. Cô không muốn mất đi mẹ, không muốn gia đình này bị tan vỡ chỉ vì một tình cảm không đúng lúc. Thảo và Lan nói chuyện với nhau, và trong những giọt nước mắt, họ bắt đầu tìm thấy sự tha thứ. Lan đã thức dậy từ rất sớm. Những tiếng chim hót ngoài sân không thể xóa đi cảm giác nặng nề trong lòng cô. Căn nhà hôm nay không còn như trước nữa, không còn những tiếng cười của Thảo, cũng không còn sự hiện diện của Duy. Cảm giác cô đơn bủa vây lấy cô, như thể cả thế giới này đang quay lưng lại với cô. Mọi thứ cô đã xây dựng, mọi thứ cô đã tin tưởng, giờ đây đều tan vỡ. Hôm qua, khi Thảo trở về, cô đã không thể đối diện với mẹ mình ngay lập tức. Cô đi thẳng vào phòng, đóng cửa lại, để những giọt nước mắt tuôn rơi. Cô không biết mình có thể tha thứ cho Lan hay không, nhưng cô không thể sống mãi trong nỗi đau và sự giận dữ. Duy đã ra đi, và dù cho tình yêu của anh dành cho mẹ cô có thật đến đâu, cô không thể chấp nhận sự phản bội đó. Tuy nhiên, Thảo hiểu rằng, nếu cứ để nỗi đau này kéo dài, cô sẽ mất đi mẹ và cả gia đình mình. Lan đứng trước cửa phòng Thảo, tay cầm một cốc trà ấm, muốn vào nói chuyện, nhưng lại không thể bước vào. Cô cảm nhận được sự lạnh lẽo và xa cách trong không khí. Cô đứng đó, đôi mắt đầy sự hối hận và buồn bã. Cuối cùng, cô nhẹ nhàng gõ cửa. Thảo, con có thể ra đây nói chuyện với mẹ một chút không? Lan lên tiếng, giọng khẽ rung vì xúc động. Sau một lúc im lặng, Thảo mở cửa, đôi mắt vẫn còn đỏ hoe vì những giọt nước mắt. Cô không nói gì, chỉ đứng im nhìn mẹ mình. Cảm giác giận dữ vẫn còn nguyên, nhưng cô biết rằng mình cần phải đối diện với sự thật. Mẹ, con không biết phải nói gì nữa. Thảo nói, giọng cô nghẹn lại. Con không thể tha thứ ngay lập tức, nhưng con cũng không muốn mất mẹ. Lan bước vào phòng, ngồi xuống bên cạnh Thảo, nhìn con gái với ánh mắt đầy đau khổ. Mẹ biết con không thể tha thứ dễ dàng. Mẹ đã làm tổn thương con, và mẹ không thể xóa đi những gì đã xảy ra. Nhưng mẹ yêu con và chỉ muốn được nhìn thấy con hạnh phúc. Mẹ không muốn làm con đau thêm. Thảo im lặng, suy nghĩ một lúc rồi đáp, con không biết mẹ đã nghĩ gì khi làm như vậy. Nhưng mẹ là mẹ con không thể sống thiếu mẹ được. Con sẽ không thể yêu thương mẹ như trước, nhưng con sẽ không để mọi thứ kết thúc như vậy. Con muốn mẹ thay đổi. Con không thể sống trong sự giả dối. Duy không quay lại ngay. Anh biết rằng mình không thể xuất hiện trước mặt Lan và Thảo cho đến khi mọi chuyện được giải quyết. Anh quay trở lại căn nhà nhỏ của mình, lòng đầy sự dằn vặt. Anh yêu Lan, nhưng anh cũng không thể rời xa Thảo. Cuộc sống của anh giờ đây tràn ngập sự bối rối, không biết phải làm gì tiếp theo. Anh không thể phá vỡ gia đình của Thảo, nhưng anh lại không thể từ bỏ Lan. Mối quan hệ này đã đẩy anh vào tình cảnh tiến thoái lưỡng nan. Ngày hôm sau, Lan quyết định gặp Duy. Cô đã suy nghĩ rất nhiều về những gì xảy ra và quyết định rằng nếu cô không làm gì, mọi thứ sẽ tiếp tục như một vết thương mãi không lành. Cô không thể mãi sống trong sự dằn vặt và không thể giữ trái tim mình ở một nơi không thể đến. Khi Duy xuất hiện, anh có vẻ gượng gạo, nhưng anh vẫn là người đàn ông mà cô yêu. Lan bước đến gần anh, đôi mắt đẫm lệ. Duy, chúng ta không thể tiếp tục như thế này nữa. Mẹ yêu con, nhưng mẹ phải để con đi, nếu đó là điều con muốn. Nhưng mẹ không thể để Thảo đau khổ nữa. Duy nhìn vào cô, không biết phải nói gì. Anh biết Lan đã làm gì để bảo vệ gia đình, nhưng anh cũng không thể từ bỏ cảm xúc của mình. Mẹ, con không muốn làm mọi thứ trở nên tồi tệ hơn. Con yêu mẹ, nhưng con yêu Thảo. Con không muốn làm mẹ phải lựa chọn giữa con và gia đình.
Lan và Duy ngồi đó, im lặng, trong khi cảm xúc của cả hai dâng trào. Cảm giác yêu thương và lo lắng chồng chất trong lòng họ, nhưng sự thật lại quá đau đớn. Họ không thể tiếp tục giữ mối quan hệ này mà không làm tổn thương ai. Và cuối cùng, họ nhận ra rằng tình yêu có thể đẹp, nhưng khi nó bị xé nát bởi trách nhiệm và nghĩa vụ, mọi thứ sẽ trở thành một mớ hỗn độn. Thảo quyết định rằng cô cần phải tìm lại chính mình. Cô biết rằng, để giữ được sự bình yên trong gia đình, cô cần phải tha thứ, nhưng cô cũng cần thời gian. Lan quyết định dừng lại mối quan hệ này và bắt đầu tập trung vào việc sửa chữa những vết thương trong gia đình. Cô không muốn tiếp tục làm tổn thương con gái mình, và cô hiểu rằng, trong mọi tình huống, gia đình vẫn là thứ quan trọng nhất. Duy quyết định rời đi một thời gian, không chỉ vì anh cần thời gian để suy nghĩ, mà vì anh biết rằng mối quan hệ này đã đi quá xa, và anh không muốn làm tổn thương Thảo thêm nữa. Những ngày sau đó trôi qua chậm rãi, như một chuỗi dài đầy lặng lẽ và trống vắng. Lan không còn nhìn thấy Duy xuất hiện nữa. Cô không biết phải cảm thấy thế nào khi anh không đến, khi sự hiện diện của anh đã trở thành một phần không thể thiếu trong cuộc sống của cô. Nhưng cô cũng hiểu rằng, tình yêu ấy giờ đây là một điều không thể có được nếu gia đình này không thể tiếp tục gắn kết. Thảo vẫn giữ im lặng. Cô không nói chuyện với mẹ nhiều nữa. Cô chỉ muốn có thời gian để nghĩ về mọi chuyện, để chấp nhận hay từ bỏ những gì mẹ đã làm. Tuy vẫn còn giận, nhưng cô biết rằng một khi tình cảm mẹ con đã được xây dựng suốt bao năm, nó sẽ không dễ dàng bị phá vỡ. Vào một ngày chủ nhật, khi Thảo quay về nhà sau một buổi sáng dài đi bộ và suy nghĩ, cô thấy Lan ngồi trong phòng khách, tay cầm một tách trà, nhìn ra ngoài cửa sổ. Cảm giác trống vắng vẫn hiện hữu trong căn nhà, nhưng lần này, Thảo quyết định đối diện với mẹ. Cô bước lại gần mẹ, ngồi xuống bên cạnh cô. Mẹ, con nghĩ là con cần phải hiểu những gì đã xảy ra. Thảo bắt đầu, giọng cô dịu dàng hơn so với những ngày trước. Con không thể nói rằng con không giận mẹ, nhưng con cũng không muốn mất mẹ. Lan nhìn con gái, lòng cô thắt lại. Cô biết rằng, dù có cố gắng giải thích thế nào, sự thật vẫn sẽ khiến Thảo đau khổ. Nhưng cô không thể giữ lại cảm xúc ấy nữa. Cô muốn sự bình yên trong gia đình trở lại. Mẹ rất tiếc. Mẹ không thể thay đổi những gì đã xảy ra, nhưng mẹ yêu con, và mẹ sẽ luôn yêu con. Thảo không trả lời ngay lập tức. Cô chỉ nhìn mẹ, cảm giác lạ lẫm trong lòng, nhưng cũng đầy sự hiểu biết. Cô biết rằng, dù có giận mẹ đến đâu, tình yêu của mẹ không bao giờ thay đổi, và gia đình vẫn là điều quan trọng nhất. Con không thể chấp nhận ngay lập tức, mẹ ạ, nhưng con cũng không muốn sống trong sự giận dữ này mãi. Thảo nói, ánh mắt đã dịu đi. Con muốn mẹ hiểu rằng dù chúng ta có những khác biệt, con vẫn muốn có mẹ bên cạnh. Lan nghẹn ngào, cô nắm lấy tay Thảo, như một sự cam kết rằng cô sẽ không làm gì để tổn thương gia đình này nữa. Mẹ sẽ cố gắng. Mẹ sẽ không làm con thất vọng nữa. Trong suốt những ngày sau đó, mối quan hệ giữa Lan và Thảo dần dần được hàn gắn. Thảo không còn tránh mặt mẹ, và cô bắt đầu chia sẻ những suy nghĩ của mình nhiều hơn. Dù không thể quên đi sự đau khổ đã qua, nhưng cô hiểu rằng nếu không tha thứ, thì tình yêu mẹ con sẽ không thể nào trở lại như xưa. Một tuần sau, Duy quay lại, nhưng không phải để níu kéo tình yêu mà anh biết mình không thể có, mà là để đối diện với những quyết định cần thiết cho cuộc đời mình. Anh đứng ở cửa, nhìn vào trong, nhưng không vào ngay. Anh cảm nhận sự thay đổi trong bầu không khí của căn nhà. Thảo không còn tránh anh như trước, nhưng sự im lặng giữa họ vẫn rất nặng nề. Lan bước đến gần cửa, đôi mắt cô tràn đầy sự mệt mỏi. Duy, em không nên ở đây nữa. Em đã làm tổn thương gia đình này. Mọi thứ sẽ không thể trở lại như trước, và em cũng cần phải tiếp tục cuộc sống của mình. Duy đứng lặng, nhìn cô và Thảo. Anh cảm thấy một nỗi đau sâu thẳm. Anh không biết mình có thể làm gì. Nhưng anh yêu em, Lan. Anh yêu em bằng tất cả những gì mình có. Nhưng anh cũng hiểu rằng, gia đình này cần có sự bình yên, và anh không thể là nguyên nhân khiến mọi thứ tiếp tục hỗn loạn. Thảo đứng nhìn anh, ánh mắt cô không còn giận dữ nữa, nhưng cũng không thể dễ dàng tha thứ. Anh đi đi, Duy. Không phải vì mẹ, mà vì chúng ta. Anh không thể ở đây mãi được. Duy lặng lẽ quay đi, trong lòng anh là sự trống rỗng. Anh yêu Lan, nhưng anh cũng yêu Thảo. Nhưng giờ đây, anh hiểu rằng, yêu một người không phải lúc nào cũng có thể có được hạnh phúc, và đôi khi, phải để đi những điều mình yêu quý để người khác có thể tìm được bình yên. Thảo nhìn mẹ mình, đôi mắt cô đã dịu lại. Mẹ, con hiểu rồi. Mẹ và Duy có lẽ sẽ không bao giờ quay lại như trước, nhưng con cần thời gian để chấp nhận mọi chuyện. Lan nhìn con gái với ánh mắt đầy sự biết ơn. Mẹ hiểu. Mẹ sẽ làm mọi thứ có thể để bù đắp cho con.
con không phải gánh vác mọi thứ một mình. Duy rời đi, nhưng anh không thể quên được tình cảm của mình dành cho Lan. Nhưng anh hiểu rằng mình không thể giữ mãi một tình yêu không có tương lai, không có hy vọng. Và dù cho họ có yêu nhau, có khát khao được sống bên nhau, anh cũng không thể phá vỡ gia đình mà anh đã làm tổn thương. Lan ngồi trong căn phòng của mình, ánh sáng mờ ảo từ chiếc đèn bàn chiếu sáng khuôn mặt đầy nếp nhăn, như những dấu vết của thời gian và những quyết định mà cô không thể quay lại. Mắt cô hướng ra cửa sổ, nhìn ra ngoài khoảng sân vườn, nơi những cơn gió nhẹ nhàng thổi qua, mang theo sự mát mẻ của đêm khuya. Cô thở dài, đôi tay ôm chặt lấy chiếc tách trà đã nguội, cảm giác lạnh lẽo lan tỏa trong lòng. Tình yêu của cô, tình yêu không lời tạm biệt với Duy, đã trở thành một vết thương khó lành. Cô biết rằng mình sẽ không thể quên được anh, nhưng cũng không thể cứ mãi đeo đuổi một mối quan hệ sai lầm. Mỗi lần nghĩ đến Thảo, cô lại cảm thấy trái tim mình đau đớn. Thảo đã mất niềm tin vào cô, và dù có muốn hay không, mối quan hệ giữa họ sẽ không thể trở lại như trước. Duy đã rời đi, không một lời hứa hẹn sẽ quay lại, không một cái ôm tạm biệt. Anh ra đi, như một phần không thể thiếu của cô, và cô cảm nhận sự trống vắng trong lòng khi không còn thấy anh mỗi ngày. Những cuộc trò chuyện, những ánh mắt ân cần, những khoảnh khắc họ đã chia sẻ, giờ chỉ còn lại trong ký ức mờ nhạt. Cô tự hỏi liệu anh có thật sự yêu cô không, hay anh chỉ yêu hình ảnh của một người phụ nữ cần được che chở trong những lúc cô đơn. Lan không thể không hỏi mình câu hỏi đó, dù cô biết rằng có thể cô sẽ không bao giờ tìm được câu trả lời thỏa đáng. Dù yêu anh đến mức nào, tình yêu ấy vẫn không thể sống nổi trong sự giằng xé giữa lòng trung thành với gia đình và cảm giác mãnh liệt không thể kìm nén. Cô không thể ép buộc ai đó yêu mình, không thể khiến mọi thứ quay lại như xưa. Cô đã chọn gia đình, và giờ đây, cô phải sống với quyết định ấy. Thảo đã dần bớt giận, nhưng sự im lặng giữa cô và mẹ vẫn hiện hữu. Thảo không thể dễ dàng tha thứ, nhưng cô hiểu rằng cuộc sống không phải lúc nào cũng đơn giản. Lan vẫn là mẹ cô, người đã chăm sóc và yêu thương cô suốt bao nhiêu năm. Cô không thể chối bỏ tình yêu đó, nhưng liệu có thể để mọi thứ trở lại như trước? Thảo không biết mình có thể thực sự tha thứ cho mẹ hay không, hay cô sẽ sống mãi trong cảm giác mất mát, trong sự tổn thương ấy. Cô yêu mẹ, nhưng lòng tự trọng và tình yêu dành cho gia đình lại khiến cô không thể chấp nhận được mối quan hệ giữa Lan và Duy. Cô đã mất đi niềm tin vào tình yêu, vào sự trung thủy, và bây giờ cô phải học cách sống với những cảm xúc phức tạp này. Ngày hôm nay, Thảo đứng nhìn mẹ, trong lòng vẫn còn đầy những câu hỏi. Cô không thể nói rằng cô đã tha thứ, nhưng cô cũng không thể tiếp tục sống trong sự giận dữ. Lan nhìn cô, ánh mắt đầy sự kỳ vọng và mong muốn được tha thứ, nhưng cô không biết phải làm gì. Cả hai mẹ con im lặng nhìn nhau, không ai có thể nói ra những điều cần phải nói. Duy cũng không hề dễ dàng. Anh yêu Lan, nhưng anh cũng không thể làm tổn thương Thảo thêm nữa. Anh không muốn kéo dài những cảm giác không thể nói ra này, nhưng cũng không thể từ bỏ những tình cảm sâu sắc trong lòng. Anh ra đi, tìm kiếm sự yên bình, nhưng trong trái tim anh vẫn còn hình bóng của Lan. Anh sẽ không quên được cô, nhưng cũng hiểu rằng anh không thể quay lại. Câu chuyện của anh với cô, dù đẹp, nhưng cũng đầy sự đau đớn. Và thế là cuộc sống tiếp tục. Lan quay lại với những công việc hàng ngày, nhưng những vết thương trong lòng cô vẫn chưa lành. Cô không còn chờ đợi sự quay lại của Duy, nhưng cô không thể phủ nhận rằng trong lòng mình, anh vẫn là một phần quan trọng. Mỗi buổi sáng thức dậy, cô vẫn nhìn vào căn phòng nơi anh đã từng ngồi, nhưng giờ đây, chỉ còn lại sự trống vắng. Mối quan hệ giữa mẹ và con rể không thể vượt qua ranh giới đã đặt ra. Nhưng liệu Lan có thể từ bỏ tình yêu này và tiếp tục sống như trước không? Thảo bắt đầu học cách chấp nhận sự thay đổi, nhưng có lẽ cô sẽ không bao giờ quên những nỗi đau và sự giằng xé trong lòng. Cô biết rằng tình yêu không phải lúc nào cũng có một kết thúc đẹp, và đôi khi, sự tha thứ là điều duy nhất còn lại để xây dựng lại những gì đã bị vỡ nát.